nỗi khổ của những người hướng nội. Không biết những người hướng nội khác có giống như mình không, nhưng mình thì những người hướng nội như mình, khi gặp ai đó mình luôn muốn bắt chuyện với người ta, nhưng mà khi đó gặp người ta rồi mình lại không biết bắt đầu câu chuyện như nào, không biết chào hỏi người ta như nào. Mình chỉ muốn lảng tránh thật xa và không muốn ra những chỗ nào đông người. Mình chỉ muốn ở chỗ nào ít người để mình một người ngồi suy nghĩ thật ra. Mình luôn đặt cái câu hỏi tại sao mình lại sợ người ta như vậy.